Chào mừng mọi người đến với kênh review của mình. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến mọi người một album của ca sĩ Di Mạnh, album Phone 1, Tình Em Là Đại Dương. Và trong album Phone 1 này cũng là một album thành công nhất của anh, với 10 nhạc phẩm trong album Phone 1 đều mang sắc thái buộc với nhiều trạng thái tình cảm khác nhau. Song song với CD audio 10 ca khúc, trong đó có một ca khúc anh hát chung với ca sĩ Hiền Thục, và anh còn tặng kèm một VCD 4 ca khúc Tình Em Là Đại Dương, Chiếc Đỏ Đen, Ta Đâu Có Sai và Hãy Về Đây Bên Anh. Và bây giờ chúng ta khám phá bên trong album nhé. Trong album gồm có CD và VCD tặng kèm với hàng loạt lời bài hát để chúng ta có thể hát theo những giai điệu của anh. Vừa giới thiệu xong album, mong mọi người hãy đăng ký kênh, like và chia sẻ rộng rãi cho mọi người cùng biết để đón nhận những video clip mới của mình. Xin cảm ơn mọi người và hẹn gặp lại mọi người một video gần nhất. Xin cảm ơn.